Chào mừng quý anh chị quay trở lại với kênh Fashion Thần Tốc. Và video hôm nay thì anh chị cùng em lên kế hoạch fashion cho phiên ngày mai ngày 12 tháng 11 năm 2025 anh chị nha. Trước khi lên kịch bản cho phiên ngày mai thì anh chị cùng em nhìn lại thị trường trong phiên giao dịch ngày hôm nay ha. Hôm nay thì thị trường có một nhịp phục hồi tăng lên từ cái vùng 1815, tăng 13.7 điểm so với tham chiếu. Một nhịp phục hồi, tuy nhiên là cuối giờ thì nó vẫn là rút đầu. Và em nói với anh chị rồi, cái xu hướng chính hiện tại của chúng ta nó đang là xu hướng điều chỉnh. Anh chị nhìn lên là anh chị có thể thấy rồi ha. Không cần vẽ cái này luôn cũng có thể thấy là hiện tại nó đang nằm ở trong một cái xu hướng điều chỉnh rồi. Vậy thì ngày hôm nay thì em cũng view là thị trường nó sẽ có điều chỉnh, cho nên em chỉ canh short chứ không canh long. Và sáng nay nè, em có long sớm thì có short sớm thì nó dính top lót, và khi mà nó quay lại nó test cái vùng ngay chỗ kháng cự, ngay chỗ vùng 25 á, thì anh chị thấy là nó có một cái nhịp rút đầu và nó gãy cái xu hướng này, đúng không ạ? Thì em có cho anh chị vào short lại tại cái vùng 20, 23, 22-23 đấy. Và cái target của chúng ta là mình quản trị rủi ro trước, cho nên là về cái vùng test lại cái vùng ngay chỗ vùng 1809 đó, thì em có cho anh chị chốt bớt. Và cái target của chúng ta là về lại cái tạm thời là cái hỗ trợ 1804, 1805, và nếu mà thấp hơn thì nó có thể về lại cái vùng 1801, đúng không ạ? Thì trước cái phiên nghỉ trưa thì em có sọt lại tại cái vùng 1818, 1820, là vì em thấy cái cặp đến đảo chiều này anh chị ha. Tuy nhiên là nó có phần rủi ro, tại vì có khả năng nó sẽ quay lên nó test lại cái vùng 825, cho nên là em chỉ khuyến nghị cho anh chị mà xem live trực tiếp thôi ha. Và target thì cũng là quay như là quay vay trở lại cái vùng 09 là anh chị chốt nè, và target xuống dưới 1804, 1805 thì nó cũng đạt được. Tuy nhiên em không có đánh long anh chị ha. Và khi mà nó vượt lại, nó về 1804 xong rồi nó đảo chiều, nó long lên lại, thì anh chị có thể thấy là ngày hôm nay là target của chúng ta nó vượt cái vùng kháng cự và nó lên lại, nó test lại cái vùng kháng cự tại cái khung 2 giờ. Nếu mà anh chị có xem cái kịch bản của em ha, thì nó lên nó test lại cái vùng kháng cự trên này là khung 2 giờ đúng không anh chị ha, khung 2 giờ nhé. Chạm cái kháng cự của khung 2 giờ thì đóng đến một cái nến doji và đóng cửa tại cái vùng 1815. Và anh chị có thể nhìn thấy là thị trường ngày hôm nay nó có sự hồi phục trong sắc xanh lại. Còn đầu phiên thì anh chị thấy là Vietjet nó đạp cũng khá rác, đúng không ạ? Đạp 5 chấm mấy, tuy nhiên là cuối giờ thì nó cũng có kéo nhả lên thị trường lên. Chủ sọt cũng còn có một mình Vietjet thôi là ảnh hưởng chỉ số lớn, còn là âm 1.6 thôi. Và hôm nay nó có sự phục hồi của nhóm Vin, và Vinamilk hôm nay cũng có một cái nhịp chạy lại, đúng không ạ? Masan hôm nay cũng góp phần giữ chỉ số khá là tốt. Vậy thì anh chị nhìn cái chỉ số phái sinh ha. Phái sinh đóng cửa tại cái vùng 1815 và VN30 của chúng ta 1821.6, thì có sự chênh lệch ở đâu khoảng 6 điểm, 6-7 điểm. Và tuần sau của mình mới là cái tuần đáo hạn fashion anh chị nha. Thì hôm nay nước ngoài nó có cái sự mua bán, nó bắt đầu nó đến tay không trong phiên luôn đó anh chị. Hôm nay đánh một cái phiên khá là rác ha. Vậy thì cái kịch bản cho phiên ngày mai của chúng ta như thế nào? Thì anh chị cùng em mình lên kế hoạch fashion cho phiên ngày mai nhé. Hiện tại em đang vẽ cái vùng hỗ trợ và kháng cự ở trên màn hình, và vẽ cái xu hướng điều chỉnh để mình lên những cái kịch bản cho phiên ngày mai cho nó sắc sảo hơn anh chị ha. Thì có thể anh chị có thể nhìn ở đây ha. Thì hiện tại nó đóng cửa tại cái vùng 1815 này. 1815 này nó cũng đóng cái vai trò là một cái kháng cự, cái hỗ trợ cũng khá là cứng ở trong phiên, đúng không ạ? Anh chị có thể thấy là nếu như ngày mai nó quay lên nó test lại cái vùng kháng cự ngay chỗ 25 này, thì anh chị có thể canh ở những cái vùng này, phản ứng của nó để anh chị sọt. Xu hướng chính của nó cũng là xu hướng điều chỉnh anh chị nhé, nó chưa có vượt được ha. Thì em vẫn view là thị trường nó sẽ đánh như thế này. Đây là kịch bản số 1. Cái bản số 2 là nó có thể nó quay lại, nó test lại cái vùng 1801, 1802 này. 1804 là cái hỗ trợ của khung daily, của khung M á, Minh. Nó quay mình test lại ít nhất là cái vùng 1801 này thì nó sẽ có phản ứng. Mà sâu hơn, nếu thị trường nó xấu, nó nhả, nó đạp trong phiên thì anh chị cẩn thận giúp em, khả năng thị trường nó sẽ rơi về cái vùng 1786 này anh chị nhé. Sau đó nó mới có một cái nhịp hồi lên, test lại cái vùng này. Đây là kịch bản số 2 ạ. Kịch bản số 3 là nó vượt cái vùng kháng cự, vượt cái vùng kháng cự của khung 2 giờ này, thì anh chị lưu ý giúp em.
nó quay là nó test lại cái vùng kháng cự phía trên ha. Và khả năng là nếu mà lên đẹp thì nó lên nó test lại vùng 1855, 1851, 1855. Đây là kịch bản số 3 anh chị nha. Thì kịch bản nó chỉ mang tính chất là tham khảo thôi anh chị. Còn anh chị muốn đồng hành cùng em thì mình liên hệ thông tin bên trang cá nhân và room cộng đồng. Hoặc là anh chị có thể follow cái kênh TikTok của em ha. Fashion Thần Tốc thì em có live stream trực tiếp trong phiên và anh chị cần hỗ trợ có thể inbox trực tiếp trong phiên nhé. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để nhận được thông báo mới khi có video. Chúc anh chị một buổi tối vui vẻ và trading có kết quả tốt ạ.